của đài VNATV channel 57.3. Chúng tôi là Chrissy Thái của thành phố Garden Grove. Hôm nay được quay trở lại và cập nhật những chương trình của thành phố Garden Grove đến với quý vị. Ngày hôm nay Chrissy cũng sẽ có một người khách mời từ bên sở cảnh sát thành phố Garden Grove tới để mà trò chuyện và cập nhật những cái thông tin của bên sở cảnh sát Garden Grove. Và trong cái phòng thu hình thì mình đang có là anh Sergeant trung sĩ Jeff Brown. Hello Jeff, Hello. Welcome to the show. Thank you for having me. Thank you. Dạ anh Jeff đây là một người trung sĩ của bên sở cảnh sát Garden Grove, và công việc của anh như thế nào thì sau cái cuộc trò chuyện này hy vọng là có thể cho quý vị thêm những cái thông tin của bên sở cảnh sát và những công việc mà anh đang phụ trách. So I was do you have any first of all can you share a little bit about yourself, your experience and how long you've been working for the city of Garden Grove, especially in a police department? Sure, I've been with the Garden Grove Police Department now, coming up on 18 years. 18 years, I wow. started as a police cadet. I've been a police officer with them for about 16 years now. And, 16 years. So right now I'm a sergeant in charge of our Special Resource Team, or SRT, which focuses on our homelessness efforts throughout the city of Garden Grove. Throughout my career, I've worked patrol, I worked narcotics and vice. I also spent 10 years on our SWAT team. Oh wow! And do you live in Garden Grove as well? I do. Okay, so live in Garden Grove. Wow. Yes, I was born and raised here. Born and raised too. Yeah. Wow. So you pretty much just say it's connected with Garden Grove. Very much It's a good city though. It is. Dạ vâng, cho Chrissy tóm tắt lại cái câu hỏi mà Chrissy vừa mới hỏi anh trung sĩ đây là công việc của anh là như thế nào? Anh đã làm việc với cảnh sát là được bao lâu rồi? Dạ vâng, là anh cảnh sát đã bắt đầu công việc của một người cadet là 18 năm về trước, và sau đó ảnh từ từ ảnh lên chức và làm việc với lại bên sở cảnh sát là 16 năm rồi. Trong cái thời gian đó thì ảnh làm trong những cái bộ môn khác nhau, giống như là bộ môn squad, traffic, và ảnh có nói là ảnh sanh trưởng lên tại thành phố Garden Grove luôn. Và công việc của ảnh bây giờ là ảnh làm về bên Special Resource Team, là một cái đội chuyên về làm outreach, giúp đỡ cho những người vô gia cư, homeless. Thì để mình sẽ hỏi thêm bên ảnh là SRT team là như thế nào. Dạ thưa, sorry, I was telling the audience about SRT. So probably I'm familiar with what SRT, but can you share a little bit how many officers in the SRT team, and then specifically the activity that you guys are doing? Sure, yeah, it's 4 officers and me. So Officers Shelgren, Machuca, Hurley, and Ortiz are the blood, sweat, and tears behind the unit. They're the guys that are out there that you see out there making contact with our homeless individuals and conducting cleanups within our community all the time. Primarily, their focus is homeless outreach and engagement. And ultimately, the city of Garden Grove has changed in the sense that we lead with empathy and compassion, and we look at incarceration as a secondary option. Yeah. And the members of the Special Resource Team contact homeless individuals throughout their day, provide outreach and engagement. They'll provide resources to them, whether it's through a shelter, to be well, where they can get mental health assistance, health care in action, which has been our pilot program that we've done for medical care. And ultimately their job is to provide outreach and engagement to our homeless population, as well as beautify the city of Garden Grove by preventing open drug use and encampments throughout the city. Yeah. When you mentioned about the street medicine program, I know it just started in April, and I think it's wonderful. It's provide a lot of assistance for the homeless and then people around the city, including a lot of people that are homeless. So let me share with the audience. Dạ thưa anh Jeff vừa mới chia sẻ đó là có 4 người cảnh sát viên trong đội SRT team, là Special Resource Team cùng với ảnh. Công việc hàng ngày của họ là đi tiếp xúc với lại những người vô gia cư, homeless, và mình giúp cho những cái thông tin, engage, hỗ trợ cho họ những cái chương trình mà bên chính phủ có. Thường là trong những cái năm tháng vừa qua chúng tôi có cái chương trình là Be Well OC, là một cái chương trình của Mobile Health Unit, là cái xe màu xanh. Họ thường là họ sẽ liên lạc với lại những người có những cái nguy cơ và những cái trường hợp non-emergency. Khi mà gọi cho cái số này thì có những người counselor
cùng với lại 2 người Việt Nam counselor có thể giúp đỡ cho họ. Và vào tháng 4 vừa qua thì bên Calabima cũng đưa ra một cái chương trình là Street Medicine Program. Đó là cũng là một cái chiếc xe có một người bác sĩ cùng với một người phụ tá bác sĩ đi xung quanh cái thành phố và hỗ trợ cho những người cần thiết. Thường thì họ có đầy đủ thuốc men và dụng cụ ở trong chiếc xe đó, và những người homeless mà họ thấy họ có thể giúp cho những người homeless đó, và đồng thời cái chương trình này cũng được Medical cover để mà chi trả cho cái tiền bảo hiểm khi mà họ nhận được những cái sự trợ giúp gì của bên chính phủ. So when you work with a lot of like homeless community, what are some challenging that you are dealing with them? And you mentioned the city of Garden Grove is like compassion city. We try to help them and then provide any resources the city have offered. So share with us a little bit about the program or any assistance program the city have for them. Yeah, so I think ultimately some of the resources that we're able to provide to them through Orange County Outreach and Engagement, through Be Well and through CalOptima, are obviously we're able to provide and offer medical resources. So through our pilot program with HIA, they're able to receive medical care from a mobile van that drives throughout our city, which is fantastic. And a secondary thing that HIA is doing is they're signing these individuals up who wouldn't normally have health insurance. They're signing them up through CalOptima and making sure that some of their medical needs are going to be not only taken care of but paid for as well. The van, you said the van driving around the city, is it 24/7 or just daytime or office hour only? Daytime, office hours. Office hours, daytime, gotcha. office Okay. hours, yes. Another one, ultimately our goal is to get these people off of the streets into shelters and into programs where we can provide them life training and job training and hopefully get them back into being a functioning member of society. And so our job with SRT is to contact these individuals and see if this is something that they'd be interested in, and then utilizing Orange County Outreach and Engagement, offer those resources to them. And to answer your question, I would say that the biggest challenge that we face is that a vast majority of this population doesn't want the help. Oh. And so for us, it's about rapport building and ensuring that we create trust amongst this population so that when they see us or they see other entities that are associated with us, that they trust us. And over time, through rapport, they gain trust, and then hopefully, ultimately, they accept the resources eventually. Dạ vâng, Chrissy hỏi anh Jeff là khi mà mình hỗ trợ cho những người cộng đồng homeless như vậy đó, thì cái khó khăn nào mà ảnh và đội ngũ của ảnh đã phải trải qua, thì thứ nhất đó là khi mà cái chia sẻ đó là cái chương trình Street Medicine Program là một cái chương trình rất là tốt vừa mới được đưa ra. Họ giúp đỡ cho những người homeless này. Cái xe này họ chạy vòng vòng thành phố ban ngày thôi, và giúp đỡ những người vô gia cư này, và những anh cảnh sát ở trong đội của anh Jeff họ cũng phải đi ra ngoài và liên lạc với những người homeless để mà hỗ trợ cho họ. Tại vì thưa quý vị là chính phủ họ có những cái resource, những cái chương trình cũng như là tài nguyên để mà giúp đỡ cho cộng đồng homeless như vậy, nhưng mà không phải người nào cũng muốn nhận được cái sự hỗ trợ đó. Thì nhiều khi họ thấy những người cảnh sát này tới, họ hoảng sợ hoặc là họ không có hợp tác với mình, và khi mà muốn convince hoặc là nói chuyện với họ để mà họ có thể đi vô nhận được cái sự hỗ trợ thì cũng hơi khó. Cho nên những người officer trong team của anh Jeff đã phải build cái giống như là mình phải ráng nói chuyện với họ để mà họ có thể tin tưởng mình và họ chịu nhận được những cái sự trợ giúp của bên thành phố và của bên sở cảnh sát. So you're saying a lot of time when we offer the help and not many of them receive that or willing to take that. I know it's happened a lot, but are there any others? I know like the city have some upcoming program to help them with like shelter, child preparedness, and all that. Can you give a little bit of updates about that? Yeah, actually, the city council just recently approved Central City's Navigation Center, which is going to serve as shelter for our homeless population, which should be fantastic. It's a Tri-Cities. It's a partnership with the city of Westminster and the city of Fountain Valley and us to provide a navigation center for our homeless population. And within that navigation center, they're able to provide job preparation and case management and substance abuse, as well as mental health crisis programs, so that these people can have everything underneath one roof and get back on their feet, and hopefully, again, reinsert them back into society as a functioning member of society.
Oh wow. Dạ thưa quý vị là cái xin câu hỏi anh Jeff là những cái chương trình hoặc là có những cái program nào khác của bên sở cảnh sát mà họ có thể giúp đỡ cho những người homeless, cái cộng đồng vô gia cư vào lúc này không á, thì anh mới nói là ở bên thành phố những người nghệ viên vừa mới thông qua là một cái trung tâm navigation center, một cái trung tâm mình có thể nói là một cái trung tâm tạm trú và giúp cho những người vô gia cư đi. Thì cái trung tâm này đã được sự giống như là một cái sự hợp tác giữa ba thành phố là thành phố Westminster, Fountain Valley và Garden Grove, và hiện họ đang chuẩn bị xây lên cái trung tâm này. Thì cái trung tâm này họ sẽ hỗ trợ cho cả người đàn ông lẫn đàn bà. Khi mà những người homeless này được vô trong cái shelter này là một cái nơi tạm trú, họ sẽ nhận được những cái hỗ trợ giống như là job training, là giống như việc làm, hỗ trợ việc làm, và những cái kỹ năng để mà họ có thể trở lại cái công việc và cái đời sống như thường của họ. Cái công việc của họ giống như trước khi mà họ phải trải qua cái homeless life của họ. Thì xin quý vị đừng rời khỏi màn hình, chương trình sẽ được trở lại sau phần thông tin thương mại.